Okay, right. So if we look at the financial crisis, financial crisis here, right, developed through three phases. The first phase here is indications of the financial crisis, and it can come from mismanagement of financial innovations or liberalization. Okay, so the global financial crisis here, right, it first arrived because of the mismanagement of financial innovations in the mortgage market. With the development of, say, subprime mortgage, mortgage-backed security, MBS, or in general we call that the collateralized debt obligations, CDO. Okay, so now right, to understand this in more detail, we're gonna watch a video. Right, basically, this is a documentary, and this documentary here is a good documentary, and I'm gonna post the link in the Google Drive link, right? If you want to watch it back home, and we just have time here, right, to watch some of the extract here in the documentary. The documentary here, right, called Inside Job, and that's a very good one. Talking about the global financial crisis. Okay, so here, right, let's get started. And then this is the beginning. Okay, so now let's get started, right? Okay, so let's start again at the beginning. Okay, so the documentary here, right, starts with the case of Iceland. Iceland was a very small country with a population around like 320,000 people. They got the GDP only $13 billion, and the bank losses during the crisis $100 billion. Okay, so around 8 times the GDP. Iceland is a stable democracy with a high standard of living, and until recently, extremely low unemployment and government debt. We have the complete infrastructure of a modern society. Clean energy, food production, fisheries, with the quota system to manage them. Good health care, good education, clean air, not much crime. It's good safe families to live. We had almost the end of history status. But in 2000, Iceland's government began a broad policy of deregulation that would have disastrous consequences. First for the environment, and then for the economy. They started by allowing multinational corporations like Alcoa to build giant aluminum smelting plants and exploit Iceland's natural geothermal and hydroelectric energy sources. Many of the most beautiful areas in the Highlands with the most spectacular colors are geothermal.
so nothing comes without consequence. So the TV display corruption, right? At the same time, the government privatized Iceland's 3 largest banks. Okay, so financial crisis can begin with financial liberalizations. And liberalization here, right? One example of liberalization here is the deregulation process. So here, Iceland, they privatized 3 public banks here. So that is also in the process of deregulation. The result was one of the purest experiments in financial deregulation ever conducted. Finance to go and more or less wreck the place. In a 5-year period, these 3 tiny banks, which had never operated outside of Iceland, borrowed $120 billion, 10 times the size of Iceland's economy. The bankers showered money on themselves, each other, and their friends. There was a massive bubble. Stock prices went up by a factor of 9. House prices more than doubled. Okay, so you got 3 banks in Iceland. They never operated abroad, right? But they could borrow $120 billion. And when you got a lot of money, you need to lend money out. People got money, they used the money here to buy stocks, to buy house. So every increase in price, you got bubble. So again, right, like we got back in 1997, 1998, right, we got the Asian financial crisis. And the Asian financial crisis happened quite similar. So we got here, because of the process of globalization, and Asian banks in countries like Thailand, Malaysia, for example, they opened to the world. Before, they could only borrow in domestic currency at home at high interest rate. But suddenly, they could borrow from the overseas market at a lower rate, much lower rate. So they borrow a lot of money, and then they have to lend this money at home, right? So they lend money, and then stock price bubble, and then people easily to get access to money. Asset bubble. And then you got bubble. And at that time, in 1997, 98, the commercial bank in Asian countries like Thailand, France, they were not really strong. So they didn't know how to manage their money. They lent previously, and then you got asset bubble, and then bust. And the asset bust, yeah. So deregulation, globalization is good, right? Financial integration is good. But then when you got easy access to money, and if you do not manage those money well, you got a problem. Iceland's bubble gave rise to people like Jan Asgeir Johannesson. He borrowed billions from the banks to buy up high-end retail businesses in London. He also bought a pinstripe private jet, a $40 million yacht, and a Manhattan penthouse. Newspapers always had the headline, "This millionaire bought this company," in the UK or in Finland or in France or wherever. Instead of saying, "This millionaire took $1 billion loan to buy this company and he took it from your local bank." The banks set up money market funds, and the banks advise deposit holders to withdraw money and put it in money market funds. The Ponzi scheme needed everything it could. Okay, so you got the Ponzi scheme, right? The Ponzi scheme here got the name from Ponzi, an Italian bankers who immigrated from Italy to America in early
20th century. So basically, he set up a bit of fund, and what he did was very simple: he attract money from people, and he used this money here, right, to pay for the old people with higher rate. And when he pay higher rate, he attract more people to get money into his fund, and this is the money paid right away. So basically, he didn't make good investment with this money of new people to pay the old one. And in Vietnamese, it's like chơi hụi. Okay, chơi hụi, right? Yes. And then at the beginning, right, later you're gonna bust. So we call that, say, the Ponzi scheme. Ponzi. So Ponzi got the name from that Italian guy, Ponzi. And then you got here, right, the conflict of interest that I mentioned earlier on. Accounting firms. American accounting firms like KPMG audited the Icelandic banks and investment firms and found nothing wrong. And American credit rating agencies said Iceland was wonderful. In February 2007, the rating agency decided to upgrade the banks to the highest possible rating, AAA. It went so far as the government here, traveling with the bankers as a PR show. When Iceland's banks collapsed at the end of 2008, unemployment tripled in 6 months. There is nobody unaffected in Iceland. So a lot of people here lost their savings. Yes, that's the case. The government regulators, who should have been protecting the citizens of Iceland, had done nothing. We have two lawyers from the regulator going down to a bank to talk about some issue. When they approached the bank, they would see 19 SUVs outside the bank. As we enter the bank, and you have the 19 lawyers sitting in front of you, right? Very well prepared, ready to kill any argument you make. And then, if you do really well, they'll offer you a job, right? 1/3 of Iceland's financial regulators went to work for the banks. Okay, and here's the road regulator, right? You can see that the auditing company, they didn't do their work. The credit rating agency, they gave Iceland and the banks very high credit rating just a few months before they collapsed. And then the regulator who stood looking at the banks and protect the citizen, they didn't do anything, right? When they went to the bank, a lot of lawyers ready to kill any arguments that the regulator makes, right? And then they saw that this regulator was good. And then they offered the job, right? And the regulator quit the job, the government working for the banks earn higher money. You see the diagram here, right? But this is a universal problem. In New York, you have the same problem, right? Okay, so this is the introduction, right? And that's not the problem in Iceland alone. That's the universal problem. Okay, so now firstly, right, we're gonna look at the cause of the cause of the financial crisis here, and it first start with financial innovations. So before I talk about these securitizations, mortgage-backed security or CDOs. So now let's have a look at that, right? What do they mean by these things? Okay, so I'm going to fast forward to. Okay, so we're going to start here. So help me God. By the time George W. Bush took office in 2001, the U.S. financial sector was vastly more profitable, concentrated, and powerful than ever before. Dominating this industry were 5 investment banks. Okay, so this is the top 5 investment banks before the crisis. Number 1, Goldman Sachs. And then you got Lehman Brothers here, right? Lehman Brothers here, they filed for bankruptcy in September 2008. September. And then before the collapse of Lehman Brothers, Bear Stearns, another investment bank, filed for bankruptcy in March 2008, were rescued by the government. Okay, so you got here, right? And Merrill Lynch here, right, after that was taken over, relatively taken over by the Treasury. So you got here, right, Goldman Sachs and Morgan Stanley remain. Goldman Sachs
walk out of the crisis unfunded and richer than ever before. So we're going to see why they're richer than ever before later on, right? But that's the story of Goldman Sachs. When unfunded, they walk out and then richer. So these are the 5 dominants in investment banks. 2 financial conglomerates, Okay, so these are 2 banking holding companies. You have Citigroup and JP Morgan. 3 securities insurance companies, Okay, so these are insurance company. AIJ used to be the largest insurance company in the world. So this is an insurance company. It used to be the largest insurance company in the world. One day after the collapse of Lehman Brothers, Lehman Brothers collapsed on the 15th of September. On the 16th of September, AIJ filed for bankruptcy. So we're going to see the role of insurance company later. and 3 rating agencies. These are credit rating agency, right? Moody's, Standard & Poor's. And linking them all together was the securitization food chain, a new system which connected trillions of dollars in mortgages and other loans with investors all over the world. Okay, so now we're going to look at the securitization and the financial innovation that led to the creations of the financial crisis in 2007. 30 years ago, if you wanted to get a loan for a home, the person lending you the money expected you to pay him or her back. You got a loan from a lender who wanted you to pay him back. We've since developed securitization, whereby the people who make the loan are no longer at risk if there's a failure to repay. In the old system, when a homeowner paid their mortgage every month, the money went to their local lender. And since mortgages took decades to repay, lenders were careful. In the new system, lenders sold the mortgages to investment banks. The investment banks combined thousands of mortgages and other loans, including car loans, student loans, and credit card debt, to create complex derivatives called collateralized debt obligations, or CDOs. The investment banks then sold the CDOs to investors. Now when homeowners paid their mortgages, the money went to investors all over the world. The investment banks paid rating agencies to evaluate the CDOs, and many of them were given a AAA rating, which is the highest possible investment grade. This made CDOs popular with retirement funds, which could only purchase highly rated securities. This system was a ticking time bomb. Okay, right, so that's here, I come back here, the securitization, right, I want to get the link here. This one. Yeah, right, so this is the securitization food chain. Okay, and I'm going to want to do this Vietnamese. You see, a little bit complicated, right? So, I mean, I want to wrap, so you want, okay, ở đây thì là quá trình chứng khoán hóa tài sản. Thế thì ngày xưa ở Mỹ, một cái mortgage này thông thường là 30 năm, bây giờ vẫn là 30 năm và trả fixed rate. Có nghĩa rằng là mình apply local banks để vay mua nhà. Mortgage là cái khoản vay thế trước mua nhà. Mình sẽ apply khoản vay này là 30 năm và trả lãi cố định. Như nên về cơ bản đây là local lenders, người ta sẽ examine borrower rất là kỹ bởi vì khoản vay đó là 30 năm mà, đúng không? Đấy là quá khứ rồi. Bây giờ chúng ta có đây là home buyers. Home buyers đây. Apply CV, đây là commercial banks. Commercial bank để đi vay. Thế thì commercial bank để đối với những cái khoản vay mortgage ấy, thì ở các nước ấy, thì người ta thường là standardize, tức là quy chuẩn nó để chấm, ví dụ như là bây giờ người ta sẽ chấm điểm là xếp hạng tín dụng cá nhân của mình đạt được từng này điểm thì mình sẽ cho vay. Bởi vì đối với những cái khoản vay mà như kiểu vay cá nhân ấy thì các anh chị thấy là cái chi phí xử lý khoản vay này nó rất là đắt, đúng không? Mà khoản vay giá trị nó nhỏ, ví dụ như là mình cho vay doanh nghiệp ấy, một cái gói là lớn cũng từng đấy cũng xử lý, nhưng mà cái lãi, những cái chi phí nó bỏ ra để nó xứng đáng, đúng không? Còn cho vay cá nhân ấy, với một cái cá nhân như vậy mình cũng mất từng đấy thời gian để xử lý, thì nó mà khoản vay giá trị nó cũng tương đối nhỏ. Ví dụ vay một cái nhà thì vay ngân hàng không là bao nhiêu tiền đâu, đúng chưa ạ? Cho nên những khoản vay này thường là được standardize, tức là anh đạt được cái chuẩn này
thì anh sẽ được vay. Và cái chuẩn này thì ví dụ như là dựa theo credit history của mình, rồi từng này thu nhập, từng này bao nhiêu, thì tất cả hệ thống đấy được tính một cách tự động hết. Nó gọi là standardized hết. Standardized hết. Thế thì bây giờ các commercial bank này, các khoản vay mortgage này về cơ bản là giống nhau. Khi mà đã đạt chuẩn được rồi là giống nhau, thì người ta sẽ bán cái khoản mortgage này cho investment banks. Bán cho investment banks. Investment bank sẽ dựa vào cái mortgage này và phát hành những cái chúng ta thấy ở đây là CDO. CDO là tên gọi chung. CDO là tên gọi chung. Mortgage backed security là những chứng khoán được tạo ra từ mortgage thôi. Nhưng mà chứng khoán này có thể được tạo ra từ những cái khoản vay khác, ví dụ như là vay student loans, rồi thẻ tín dụng hoặc các tài sản khác. Cho nên chữ CDO là chữ dùng chung. Còn cái chữ mortgage backed security là chỉ dùng cho cái loại security, nó là CDO được tạo ra từ mortgage. CDO được tạo ra từ mortgage. Thế thì cái CDO này về cơ bản nó là một chứng khoán nợ. Ví dụ như là công ty mà phát hành trái phiếu, đấy là chứng khoán nợ đúng không? Đấy là một cái công cụ nợ. Thì công ty phát hành trái phiếu là bây giờ là tôi bán trái phiếu, tôi nhận được tiền, sau đấy bỏ tiền đến hoạt động sản xuất kinh doanh, và từ hoạt động sản xuất kinh doanh của mình có lời thì mình dùng để mình trả lãi hay mình dùng để mình trả cái vốn gốc. Thì cái CDOs này cũng là một công cụ nợ. Tức là bây giờ investment bank bán các CDO này cũng giống như là bán trái phiếu thôi, bán cho investor. Thì investor bây giờ trả tiền mua CDO và hàng cuối chẳng hạn, đúng không? Thì sẽ được trả lãi trên cái CDO này, và khi nào đáo hạn thì trả vốn gốc. Thế thì đối với doanh nghiệp thì doanh nghiệp người ta đi vay thì người ta lấy tiền hoạt động sản xuất kinh doanh, người ta trả lãi, trả vốn gốc. Còn đối với các CDO này thì cái tiền để trả lãi là vốn gốc ấy, là lấy được dòng tiền thu được từ mortgage. Home buyers hàng tháng người ta trả tiền mortgage, thì cái tiền này sẽ được cơ cấu ở đây để trả lãi và gốc cho các khoản CDO này. Như vậy dòng tiền được lấy từ mortgage và người ta gọi đấy là mortgage backed security. Các chứng khoán này được tạo ra từ mortgage và sử dụng cái dòng tiền từ mortgage để tài trợ cho cái chứng khoán này. Được chưa? Thì nó gọi là như vậy là từ một cái mà không bán được đúng không? Cơ cấu một hồi phát hành ra một cái security dựa trên cái mortgage đấy, mua bán ở trên thị trường. Thế thì bây giờ chúng ta có một cái này người ta gọi nó là ticking time bombs. Bom hẹn giờ. Thế thì bom hẹn giờ ở cái chỗ nào? Cái CDOs này nó được cơ cấu rất là phức tạp, gồm có nhiều lớp. Tức là dòng tiền sẽ được chạy từ lớp đầu tiên từ xuống dưới. Nó gọi là các trans. Cái dòng tiền, cái trans trên cùng này là an toàn nhất, tức là tiền đầu tiên sẽ dùng cho trả cái trans này. Sau đấy thì cứ dần dần xuống dưới này thì cái lớp dưới này là lớp ít an toàn nhất nhưng lãi cao nhất. Cho nên là tùy anh chị thích an toàn ít mua cái ở trên, cho nên nó được cấu trúc để một cách ấy mà nó rất là hấp dẫn đối với investor. Thì cái benefit của cái hệ thống này là gì? Investor có nhiều công cụ để mua. Trước đây stock and bond bình thường đúng không? Bây giờ có nhiều công cụ để mua. Nhiều công cụ tạo ra thì investment bank cũng có lợi, commercial bank cũng có lợi đúng không? Mọi người cũng có lợi. Nhưng mà bây giờ chúng ta xem cái risk, vì sao nó gọi là ticking time bomb. Bình thường nếu như một công ty mà phát hành bonds, công ty đấy mà không trả được nợ là công ty đấy gặp vấn đề đúng không? Bây giờ IB phát hành CDOs, Collateral Application. Nếu như mà home buyer mà không trả được nợ thì IB này có trách nhiệm trả nợ hay không? Câu trả lời là không. Các IB này mặc dù là người ta là nhà phát hành nhưng mà người ta sẽ phát hành nó xung quanh những cái người ta gọi là SPV hoặc là SPU, người ta gọi là Special Purpose Vehicle hoặc là Special Purpose Unit. Nó được lập ra chỉ để phát hành mortgage-backed security thôi. Và như vậy nó lập ra với một tư cách là độc lập. Nó được thuộc về IB nhưng được tạo ra để phát hành thôi. Và vì nó là mortgage-backed security cho nên dòng tiền tài trợ là dòng tiền từ mortgage chứ không phải là dòng tiền từ IB. Nên nếu có vấn đề gì mà không trả được nợ thì IB cũng không có vấn đề gì cả. Được chưa? Thế thì bây giờ các anh chị lại nhìn thấy là thứ nhất, bây giờ quay lại commercial bank. Commercial bank trước đây khi cho vay mortgage là phải đi cùng với cái khoản mortgage này 30 năm. Tôi cho vay bây giờ, cứ từ 30 năm sau tôi sẽ thu được lần trả từng tháng là 30 năm sau. Bây giờ commercial bank cho vay một phát, đem đi bán, có được tiền lại cho vay tiếp, xong rồi lại đem đi bán.
rất là thu tiền rất là nhanh đúng không? Trước đây nếu như mà home buyers mà đánh giá sai thì cái người ta không trả được nợ là cái anh sim commercial bank này phải ôm cái cục nhà đúng không? Tuy nhiên là vay mortgage thì sẽ sử dụng cái nhà đó để làm vật thế chấp. Tức là mình vay mortgage thì mình dùng chính cái nhà mình làm vật thế chấp để vay ngân hàng. Nếu mà mình không trả được nợ thì ngân hàng sẽ siết cái nhà đó. Nhưng mà bây giờ siết cái nhà đó xong ngân hàng lại phải đi bán cái nhà đó xong lấy được tiền, phức tạp là đúng không? Cho nên phải kiểm tra tín dụng credit rất là kỹ. Thế còn bây giờ ấy, commercial banks có nhất thiết phải đảm bảo home buyers có khả năng trả nợ không? Tôi cho vay, tôi bán, tôi cho vay, tôi bán rồi thì có trả nợ hay không đâu có liên quan gì đến tôi nữa. Mà thậm chí ấy, người ta, cho nên là thứ nhất là đối với commercial banks, người ta cho vay xong người ta bán, nếu có vấn đề gì với home buyers người ta không chịu trách nhiệm. Commercial bank thậm chí là lại còn được profit nhiều, bán rất là lời rồi. Cái thứ hai nữa, trước đây ấy, là tôi không phải đi theo tôi đòi tiền, hàng tháng đi đòi tiền, không đòi trả tiền là phải gửi giấy nhắc nợ rồi đòi tiền đúng không? Bây giờ tôi bán rồi thì cái việc mà đòi tiền ấy nó không phải việc của tôi. Nhưng mà cái home buyers này người ta có biết là cái khoản đấy được bán không? Không biết. Cái chuyện bán là chuyện của ngân hàng với nhau, sao mình biết cái khoản vay của mình được bán? Investment bank ấy, muốn thu được tiền là phải nhờ commercial bank thu, đúng không? Thì bây giờ commercial bank tôi bán rồi, xong cái việc mà thu tiền ấy tôi được trả phí để thu tiền, trước đây là việc của tôi. Bây giờ đúng không? Thu lại tiền nhanh lại còn được trả phí để servicing the loans, đúng không? Sau đấy thì IB này nhận được một cái cục này structure như thế này, thu được rất nhiều profit, nhưng mà cũng không cần quan tâm đến home buyers đâu. Nếu như home buyers mà không trả được thì IB cũng không vấn đề gì hết, đúng không? Người ta đấy là mortgage-backed security mà nó dựa dòng tiền dựa rõ ràng là trên mortgage, không có liên quan gì đến IB hết. Cho nên là cả cái hệ thống này nó sẽ được tạo ra để take more risk. Trước đây home buyers phải đạt được một cái chuẩn nhất định thì mới được vay mortgage, người ta gọi đấy là prime mortgage. Prime mortgage, thế vậy gọi là nợ đạt chuẩn. Prime mortgage phải là đạt chuẩn đấy. Nhưng mà sau đấy nữa thì bây giờ commercial bank không cần quan tâm đâu, cho vay càng nhiều thì sẽ càng bán được. Cho nên là người ta hạ chuẩn xuống, người ta đưa ra những cái gọi là subprime mortgage, hạ chuẩn xuống cho vay. Người mua nhà cũng happy, trước đây không có vay được, đúng không? Bây giờ tự nhiên ấy chuẩn hạ xuống rồi ai cũng có thể mua nhà hết. Mà ai cũng có thể mua nhà là dẫn đến cái gì? Giá nhà tăng, housing bubble, giá nhà tăng, ai cũng mua nhà hết, housing bubble. Thậm chí ở Mỹ này nó còn đưa ra những cái gọi là alternative mortgage. Alternative theo cái dạng gì? Bình thường trước đây mortgage là fixed rate 30 năm, thì bây giờ ta đưa ra những cái gói là 228 nghĩa là gì? 2 năm đầu không phải trả lãi, không phải trả gì hết. Mình thích có một ngôi nhà, mình apply mortgage, mình chuyển vào đó, mình sống sung sướng 2 năm. Lãi và gốc bắt đầu được tính vào năm thứ 3, và lãi và gốc được tính theo lãi suất thả nổi. Ngày xưa là fixed rate, còn bây giờ là lãi suất thả nổi, có nghĩa là lãi suất thị trường bao nhiêu rồi cộng thêm mấy điểm vào nữa, đúng không? Theo cái lãi suất thị trường. Thế thì nếu mà mình nhìn qua lại ấy, thì những năm mà 99-2000 thì ở Mỹ còn dot-com crisis, khủng hoảng dot-com, thì đối phó với khủng hoảng dot-com này thì ngân hàng trung ương Mỹ hạ lãi suất xuống rất là thấp. Và người ta cũng argue là việc mà ngân hàng trung ương Mỹ hạ lãi suất thấp trong một thời gian lâu như vậy thì cũng trigger, cũng là gọi là fuel cái bubble này. Bởi vì là khi mà nền kinh tế hồi phục rồi ấy, thì ngân hàng trung ương Mỹ lúc bấy giờ sau này người ta cũng criticize là chậm trong việc tăng lãi suất trở lại. Thì lãi suất vẫn là thấp như vậy, và trong cái khoản này 2 năm không trả lãi và variable cost, variable rate, tức là lãi suất thị trường mà thấp như vậy thì người dân ấy, người ta nhìn thấy lãi thấp như vậy, mà tính ra lãi năm thứ 3 cũng rất là thấp, cho nên người ta càng có động lực người ta mua nhà. Nên tôi không có khả năng trả gì hết á, không có lương, không có lậu gì hết á, thích cái ngôi nhà đẹp đẹp, mình mua vào đó, mình sống thoải mái 2 năm, không mất tiền thuê nhà, đúng không? Đến năm thứ 3 bắt đầu phải trả,
Sao trả? Bán nhà trả. Nó có được khoản prepayment sớm mà. Và khi mà giá nhà lên, housing bubble, giá nhà lên thì mình bán cái nhà đó, mình có lời, mình đủ trả hết ngân hàng, mình cũng có lãi nữa. Đúng không ạ? Nó đủ các cái điều kiện, đúng không? Đủ các điều kiện. Thế thì commercial bank cũng không nhất thiết phải care vào việc home buyer có trả được hay không. Người ta càng vay được, cho vay được càng nhiều càng tốt. Cho nên là những cái mà subprime mortgage đây, thậm chí là bây giờ nhân viên ngân hàng và còn ra được khuyến khích người dân đi vay nữa. Người ta gọi là cái khoản predatory loans. Và predatory loans ở đây ấy, là hướng, predatory là thú ăn thịt đúng không? Là hướng đến những cái người ấy, mà người ta thực sự là ví dụ như là ở Mỹ là những người nghèo nhất này, những người gốc Á, rồi gốc Phi, rồi gốc Hispanic, gốc Mỹ Latin ấy, những cái người mà thậm chí không nói được tiếng Anh. Thế xong rồi bắt đầu là hứa hẹn người ta cho người ta vay những cái khoản như kiểu thế này, cho những người mà không đủ khả năng trả nợ để vay, làm sao vay được càng nhiều càng tốt. Sell people ăn bonus ở trên này, đúng không? Sau đấy thì commercial bank bán cho investment bank đưa ra cho investor. Và khi các công cụ này được đưa ra thì phải cần có credit rating. Và rất là nhiều những cái mortgage được tạo từ subprime mortgage được xếp hạng là 3A. Và người ta còn tạo ra những cái rất là, cái này từ mortgage tạo ra một cái người ta gọi là CD1. Xong CD1 đấy gồm lại nhiều thứ tạo ra một cái CD2. Xong CD2 đấy gồm lại tạo ra CD3, 4. Và đến 3, 4 thì không ai biết là cái đầu tiên là cái gì hết. Đấy, cho nên hệ thống rất là như thế. Và đến một lúc nào đấy thì nó phải burst thôi. Đúng không? Đến một lúc nào đấy, sau đấy thì đến năm 2005 đó là Trung ương Mỹ bắt đầu tăng lãi suất. Khi bắt đầu tăng lãi suất lên thì những cái người này bắt đầu người ta không trả được nợ nữa. Đúng không? Rồi khi mà người ta không trả được nợ nữa, xong rồi giá nhà bắt đầu là không trả được nữa thì ngân hàng siết nhà, rồi bắt đầu giao dịch bất động sản chìm lắng, housing bubble burst, trên thị trường này không trả được cũng bắt đầu burst, đúng không? Cũng bắt đầu burst. Thế thì nó theo một cái dây chuyền như vậy. Đến cuối cùng là investor là người chịu thiệt. Investor. Sau khủng hoảng ấy thì người ta nói rằng vai trò của regulator ở đâu? Thì regulator trong cái quá trình ấy người ta gọi là deregulation. Cùng với toàn cầu hóa thì các nước phải deregulate. Các nước phải deregulate. Thế thì nguyên tắc của regulation ấy là bao giờ là nếu mà regulate nhiều quá thì sẽ kiềm chế, hạn chế phát triển. Nên là cái gì cũng phải có balance. Cho nên là chính phủ người ta sẽ regulate để bảo vệ, người ta nói là chúng tôi sẽ regulate để bảo vệ những cái gọi là individual mà most vulnerable. Cho nên là ngân hàng commercial bank thì chắc chắn là phải regulate rồi. Nhưng mà cái này ấy, nó liên quan đến investment bank, liên quan đến mortgage security là những cái gọi là very complex financial instrument. Mà nếu mà anh mà mua cái này thì anh phải biết là cái này nó tốt hay không rồi, cho nên tôi không regulate ở thị trường này. Thị trường này là thị trường, đây là một loại chứng khoán phái sinh. Chứng khoán phái sinh là chứng khoán mà nó được tạo ra từ các chứng khoán khác, từ các tài sản khác. Thì đây là một loại chứng khoán phái sinh mà người ta bảo là thị trường chứng khoán phái sinh là thị trường quá phức tạp rồi, cho nên không cần regulation ở đây. Cho nên là investment bank làm gì cũng được, commercial bank làm gì cũng được, đâu có cái gì để restrict đâu. Và đấy là taking time more mà như vậy. Các chị thấy có một cái hệ thống là như vậy, đúng không? Và sooner or later thì nó lên thì nó phải burst thôi. Nó phải burst thôi. Thì đấy là mismanagement. Chứ còn thật ra financial innovation nó tốt mà. Bây giờ cái này vẫn còn. Nhưng sau khủng hoảng 2007, 2009 ấy, thì chính phủ người ta cái đấy cần phải tăng cường trách nhiệm của mấy cái nhà lên thôi. Là vấn đề được giải quyết. Ví dụ như IB phải chịu trách nhiệm vào đây, anh phải share vào đây. Nếu như mà CDO collapse thì IB phải bị liên đới trách nhiệm, tức là sẽ phải trả. Thì khi mà mình bị liên đới trách nhiệm thì mình sẽ phải cẩn thận vì mình sẽ phải trả. Còn nếu mình không có liên đới trách nhiệm gì hết ấy, thì mình sẽ không có cái nào. Rồi người ta thắt chặt những cái tiêu chuẩn về vay mortgage vân vân thì thị trường nó trong lành trở lại. Tuy nhiên chúng ta đang có vấn đề như vậy, có những người như vậy thì nhưng mà cái gì cũng trade off thôi, đúng không? Nếu mà regulate ngay từ thời điểm đầu tiên thì nó sẽ không có sự phát triển của thị trường. Thì bây giờ mình nhìn lại đấy là financial innovation vào những năm 2007, 2009. Thế còn financial innovation bây giờ là gì? Fintech chẳng hạn. Fintech chẳng hạn, đúng không? Fintech, ví dụ như là fintech bây giờ bắt đầu các công ty tài chính bắt đầu cung cấp dịch vụ như ngân hàng. Nhưng mà ngân hàng thì bị regulate rất là dữ. Còn các công ty tài chính thì không phải regulate gì hết. Không phải chịu những cái như kiểu ngân hàng.
ví dụ ngân hàng, cho nên là ngân hàng các bạn gửi tiền vào ngân hàng các bạn còn có thể ấy được, nhưng mà gửi tiền vào những ví như ví điện tử ấy thì tất nhiên bây giờ bắt đầu là vẫn là safe, nhưng mà nếu như mà mismanagement thì chúng ta sẽ có vấn đề, và cái vấn đề đấy thì cũng nhưng mà nếu regulate thì nó sẽ không có sự phát triển của fintech, cho nên là cái gì nó cũng phải có hai mặt của nó, nhưng mà đấy là financial innovation. Cho nên cái này được xem như là một cái ticking time bomb, và các chị sẽ có một số các dữ liệu. Between 2000 and 2003, the number of mortgage loans made each year nearly quadrupled. Mỗi năm gấp 4 lần đúng không? Mortgage made each year quadruple. Basically, everybody can borrow money to get a mortgage. Everybody in this securitization food chain from the very beginning until the end, they didn't care about the quality of the mortgage, they were caring about maximizing the volume and getting a fee out of it. In the early 2000s, there was a huge increase in the riskiest loans, called subprime. But when thousands of subprime loans were combined to create CDOs, many of them still received AAA ratings. Now, it would have been possible to create derivative products Can we look at about the credit rating? Okay, so we're gonna get the credit rating later on. And then next one. This one. The effects of Lehman AIG in September still came as a surprise. I mean, this is even after July, Fannie and Freddie. So clearly, how can it happen? When they were all investment grade. Okay, so 2 days later, Lehman Brothers announced record losses of $3.2 billion, and its stock collapsed. The effects of Lehman AIG in We're gonna September get the still graph came following as this, a which is surprise. I mean, this is even after July and Fannie and Freddie. So clearly, there was stuff that as of September, major stuff, that nobody knew about. I think that's fair. Bear Stearns was rated AAA like a month before it went bankrupt. More likely A2. A2. Yeah. Okay. This is A2 what is is still the- not. It's a high investment grade, solid investment grade. Lehman Brothers A2 within days of failing. AIG AA within days of being bailed out. Fannie Mae and Freddie Mac were AAA when they were rescued. Citigroup, Merrill, all of them had investment grade ratings. How can that be? Well, that's a good question. That's a great question. At no point. Okay, so credit rating, right? Supposed to rate all of these CDOs, they rated those companies, and then that's how they rated them, right? But we trust them, and we put money based on their rating. And what the credit ratings say, I mean, in end of their rating, right? So regulations say pension funds are only allowed to buy investment grade. That's why they have a lot of these CDOs, because they rated AAA rating, investment grade. But then these credit rating agencies, when they were asked to testify because of the Congress, and what they all says, that was our opinion. It's just our opinion, nothing more. And in their rating, right, they got a growth, pretty very small. The rating was just the opinions. You trust that it's your fault.
Okay, and then we got the, this part is also interesting. Up in Sun Valley, Idaho, you and your wife have an art collection filled with millions. We deal with type A personalities and the type. Okay, so this one. And this is the conflict here, right, of investment banks. $150 million insuring themselves against AIG's potential collapse. We're gonna let it, after Then in this one. 2007, Goldman went even further. They started selling CDOs specifically designed so that the more money their customers lost, the more money Goldman Sachs made. We're gonna talk about Goldman Sachs later. $600 million Timberwolf securities, which you sold before you sold. This is what your sales team were telling to each other. Boy, that Timberwolf was one shitty deal. This was an email to me in late June. Right, and you After sold the Timberwolf. transaction. No, you sold Timberwolf after as well. We did trades after that. Yeah, okay. The next email, take a look, July 107, tells the sales force the top priority is Timberwolf. Your top priority to sell is that shitty deal. And if you have an adverse interest to your client, you have the duty to disclose that to your client, to tell that client of your adverse interest. That's my question. Mr. Chairman, I'm just trying to understand. No, I think you understand, and I don't think you want to answer. Do you believe that you have a duty to act in the best interests of your clients? Again, Senator, I will repeat, we have a duty to serve our clients by showing prices on transactions that they ask us to show prices for. What do you think about selling securities which your own people think are crap? Does that bother you? I think they would, again, it's hypothetical. No, this is real. What I don't, We heard it today. well, We heard it today. This is a shitty deal. This is crap. I heard nothing today that makes me think anything went wrong. Is there not a conflict when you sell something to somebody and then are determined to bet against that same security and you don't disclose that to the person you're selling? In- Do you see a problem? In the context of marketing, that is not a conflict. When you heard that your employees in these emails said, God, what a shitty deal. God, what a piece of crap. Do you feel anything? I think that's very unfortunate to have money on. Are you And very unfortunate. I don't, on the emails and things like that? How about feeling that way? I think it's very unfortunate for anyone to have said that in any form. Is it your understanding that your competitors were getting? Okay. Conflict interest, right? Before we say about my problem and my company is you, right? Chúng ta thấy vấn đề của IB đúng không? Lúc nãy tôi còn nói đến là IB underwrite cổ phiếu của công ty tôi và sau đấy thì phát hiện ra là nó không tốt nhưng mà vẫn bán đúng không? Thì ở đây cũng tương tự như vậy thôi. Những cái CDO này họ biết là CDOs là crap nhưng mà top priority is to sell those CDOs. Làm sao bán càng nhanh càng tốt. Thì đấy là CDOs. And then we got another one called CDS. Một cái công cụ tài chính nữa là CDS và nó giải thích là vì sao một ngày sau khi Lehman Brothers đệ đơn xin phá sản thì AIG cũng đệ đơn xin phá sản. Thì chúng ta có một cái Financial Innovation nữa, họ hàng của bạn CDO này là bạn CDS. Có mỗi chữ S rồi đúng không? Chúng ta sẽ xem anh CDS như thế nào. Okay, so this is CDS. Investment banks leveraging up to the level of 33 to 1, which means that a tiny 3% decrease in the value of their asset base would leave them insolvent. There was another ticking time bomb in the financial system. AIG, the world's largest insurance company, was selling huge quantities of derivatives called credit default swaps. For investors who owned CDOs, credit default swaps worked like an insurance policy. An investor who purchased a credit default swap paid AIG a quarterly premium. If the CDO went bad, AIG promised to pay the investor for their losses. But unlike regular insurance,
Speculators could also buy credit default swaps from AIG in order to bet against CDOs they didn't own. In insurance, you can only insure something you own. Let's say you and I own property, I own a house. I can only insure that house once. The derivatives universe essentially enables anyone to actually insure that house. So you could insure that, somebody else could do that, so 50 people might insure my house. So what happens is, if my house burns down, now the number of losses in the system becomes proportionately larger. Since credit default swaps were unregulated, AIG didn't have to put aside any money to cover potential losses. Ok, thì đây là CDS, Credit Default Swap. Thì Credit Default Swap giống như là bảo hiểm tín dụng không? Ví dụ, khi mà mình là người mua những công cụ nợ thì mình có rủi ro tín dụng. Người ta gọi đó là Credit Risk hay là Default Risk. Credit Risk là rủi ro tín dụng, còn Default Risk là rủi ro vỡ nợ. Tức là bên đối tác là bond issuer mà người ta vỡ nợ, người ta không trả được nợ cho mình. Ở đây thì người ta gồm cả hai từ vào, là có credit và default nữa. Thì đây là về các bạn, đây nó là cái swap, cái rủi ro đó. Tức là mình mà mua CDO hay là mình mua bond thông thường chung á, là mình có rủi ro tín dụng. Người nhà đầu tư có rủi ro tín dụng, là người phát hành mà fail to pay thì mình không nhận được tiền. Thì lúc bấy giờ các công ty bảo hiểm người ta bán CDS với các bạn, người ta bán là bây giờ mình cứ trả tiền premium giống như mình mua bảo hiểm. Nếu như mà cái CDO này mà không trả được thì AIJ sẽ trả. Đơn giản như vậy, đơn giản như bảo hiểm thôi đúng không? Mình có rủi ro tín dụng, bên này nó không trả thì nếu mà rủi ro đấy xảy ra thì AIJ sẽ trả. Còn nếu mà rủi ro đó không xảy ra thì AIJ sẽ được hưởng premium, phí bảo hiểm. Và AIJ kiếm được rất là nhiều tiền từ việc bán CDS, nên các bạn là không có CDO nào xuống hết. Trước khủng hoảng, bán ra càng nhiều thì càng có lời và người ta trả rất là nhiều tiền cho nhân viên bảo hiểm. Đi bán bảo hiểm sẽ bán được càng nhiều tốt, đúng không ạ? Với việc cơ bản thì là như vậy. Thế còn nếu mà nó lại khác với bảo hiểm ở chỗ ấy là mua bảo hiểm thông thường ấy là mình có quyền lợi bảo hiểm thì mình mới được mua bảo hiểm. Ví dụ như là không ai mua bảo hiểm với nhà của tôi được ngoài tôi, đúng không? Các anh chị đâu có quyền lợi với nhà của tôi đi mua bảo hiểm của tôi, đối nhà tôi sao, đúng không? Nhưng mà đối với lại credit default swap ấy thì những người speculator, ví dụ như là tôi đi, tôi đi mua cái CDO này thì tôi đúng là tôi có rủi ro thật, tôi đi mua CDS là chuyện bình thường. Nhưng mà các bạn thấy có cái CDO này mà coi bộ là nó không ổn, cái CDO này rủi ro nó rất là cao, khả năng không trả được nợ rất là lớn. Các bạn chỉ cần bỏ ra, các bạn vẫn được mua CDS cho cái CDO đấy, mặc dù các bạn không sở hữu. Việc các bạn của các bạn là các bạn chỉ trả một khoản premium nhỏ thôi. Speculator mà trả một khoản premium nhỏ. Nếu như mà CDO đấy mà thật sự collapse, mình được hưởng nguyên cả một cục face value bond như vậy. Đúng không? Đúng không? Giống như là cái nhà đó mà cháy thật thì mình được hưởng cả cái nhà, trong khi mà mình chỉ mất phí bảo hiểm thôi. Các bạn có thể hình dung là như vậy đúng không? Nếu như mà tôi có cái nhà thì ok, nhà mà tôi cháy ấy, công ty bảo hiểm trả nhà cho tôi, trả cái tổn thất của tôi thôi thì tôi cũng ok đúng không? Nhưng mà trong trường hợp này nhà này không được nhưng mà CDS thì được. Tức là các bạn mua bảo hiểm của cái nhà của tôi, xong cái nhà của tôi cháy, các bạn được hưởng giá trị của cả cái nhà. Và cái nhà của tôi không cháy, các bạn chỉ có mất mỗi cái phí bảo hiểm thôi, mấy triệu một năm, bù lại cả tỷ, đúng không? Đấy, cho nên các bạn thấy ở đây, các anh chị thấy ở đây là speculator có thể mua những bảo hiểm đưa những cái mà CDO người ta nghĩ là sắp sụp, giống như là speculator thôi, mất thì mất phí bảo hiểm, nếu nó sự thật thì mình sẽ được rất là nhiều. Thì cái đấy người ta gọi là bet against, tức là mình bet đó. Mình sẽ tiếp vào đoạn này. Instead, AIG paid its employees huge cash bonuses as soon as contracts were signed. But if the CDOs later went bad, AIG would be on the hook. People are essentially being rewarded for taking massive risks in good times that generate short-term revenues and profits and therefore bonuses. But that's going to lead to the firm to be bankrupt over time. That's a totally distorted system of compensation. AIG's Financial Products Division in London issued $500 billion worth of credit default swaps during the bubble. Many of them. Đây là một chi nhánh ở Financial Product của AIG ở London thôi.
Credit First Bank Việt Nam issue là 500 tỷ đô. GDP Việt Nam năm vừa rồi có hơn bao nhiêu tỷ đô? For CDOs backed by subprime mortgages. The 400 employees at AIGFP made $3.5 billion between 2000 and 2007. Đấy là lương thưởng có 400 người đã từng đó tiền. Joseph Cassano, the head of AIGFP, personally made $315 million. It's hard for us, and without being flippant, to even see a scenario within any kind of realm of reason that would see us losing $1 in any of those transactions. Về cơ bản ấy thì là mấy người này người ta không đồng ý phỏng vấn đâu, cho nên là người ta đi tìm tư liệu, ví dụ từ phỏng vấn trước Quốc hội, điều chỉnh trước Quốc hội hay là những cái kiểu như này. Thế thì trong cái họp mà annual ấy, ở cái video calls đấy thì nó tháng 8 đến 2007 thì AIGFP vẫn nói là không có scenario nào mà mất tiền ở đây cả. In 2007, AIG's auditors raised warnings. One of them, Joseph St. Denis, resigned in protest after Cassano repeatedly blocked him from investigating AIGFP's accounting. Let me tell you one person that didn't get a bonus while everybody else was getting bonuses. That was St. Denis, Mr. St. Denis, who tried to alert the two of you to the fact that you were running into big problems. He quit in frustration, and he didn't get a bonus. In 2005, Raghuram Rajan, then the chief economist of the International Monetary Fund, delivered a paper at the annual Jackson Hole Symposium, the most elite banking conference in the world. Who was in the audience? It was, I guess, the central bankers of the world, ranging from Mr. Greenspan himself, Ben Bernanke, Larry Summers was there, Tim Guyton was there. The title of the paper was essentially, "Is financial development making the world riskier?" And the conclusion was, it is. Rajan's paper focused on incentive structures that generated huge cash bonuses based on short-term profits, but which imposed no penalties for later losses. Rajan argued that these incentives encouraged bankers to take risks that might eventually destroy their own firms, or even the entire financial system. This is 2005, the paper. It's very easy to generate performance by taking on more risk. And so what you need to do is compensate for risk-adjusted performance. And that's where all the bodies are buried. Rajan, hit the nail on the head. What he particularly said was, you guys have claimed you found a way to make more profits with less risk. I say you found a way to make more profits with more risk, and there's a big difference. Summers was vocal. He Okay, and then we got a section here, right, somewhere about Goldman Sachs. So I said before, right, Goldman Sachs here walked out of the crisis and richer than before. And what happened here? Goldman Sachs basically bought a lot of CDS from AIG. Right? And they even created CDO that could went wrong and then went to AIG to buy CDS for those CDO. Clever? Tức là cố tình tạo ra những cái CDO mà sẽ sụp thôi, sau đấy đi mua bảo hiểm cho những cái CDO đó. Và Goldman Sachs mua bảo hiểm từ AIG nhiều đến mức mà Goldman Sachs nghĩ rằng là sẽ có khả năng AIG sẽ sụp. Và Goldman Sachs đi mua bảo hiểm cho sự sụp đổ của AIG. Tức là binh đủ pháp luôn, đúng không? Và cuối cùng thì AIG sụp vào ngày 16 thì AIG sụp. Cái vụ sụp của Lehman Brothers thì bây giờ cũng nhiều người nói lại lắm. Tại sao lại để cho Lehman Brothers sụp? Thì thật ra ấy, vào tháng 3 năm 2008 ấy, thì Bear Stearns lúc bấy giờ là ngân hàng đầu tư lớn thứ 5 thế giới ấy, để đệ đơn xin phá sản. Thì khi mà Lehman Brothers đệ đơn xin phá sản ấy, thì ngân hàng trung ương Mỹ cùng với Bộ Tài chính Mỹ arrange the takeover bởi một cái ngân hàng khác, tôi cũng nhớ chính xác là ngân hàng này, Bank of America chẳng hạn.
Thế thì khi mà đưa ra quyết định mà cứ như vậy ấy, thì cái quyết định đấy cũng gặp phải phản đối, tức là tại sao mà ngân hàng trung ương Mỹ lại can thiệp vào để cứu một investment bank. Về cơ bản thì last resort chỉ được thực hiện đối với commercial bank thôi, tức là các tổ chức mà deal trực tiếp với tiền gửi của công chúng. Thế còn tại sao lại bỏ ra lại để cứu investment bank vân vân? Investment bank thì phải accept cái market rules thôi. Thì đấy cũng có những cái lời mà người ta phản đối như vậy. Và ngoài ra nữa thì lúc bấy giờ ngay cả ngân hàng trung ương với Bộ Tài chính Mỹ cũng chưa đánh giá được cái quy mô của vấn đề, mà người ta chỉ nghĩ là Boston Class về vấn đề về đến khoản liquidity thôi. Cho nên đến cái lúc ấy mà và cái khi mà arrange cái vụ Boston bị mua ấy, thì người ta chính phủ Mỹ lúc bấy giờ người ta đưa ra một cái gói là guarantee, tức là arrange là Bank of America, ví dụ như Bank of America chẳng hạn mua lại Boston và chính phủ Mỹ sẽ guarantee cái khoản nợ để Bank of America đồng ý mua Boston. Thế thì đến tháng 9 năm 2008 thì khi mà Lehman Brothers đưa ra cái vấn đề về liquidity ấy, thì lúc bấy giờ thì cũng gọi hết tất cả các ngân hàng đến, xong rồi cũng arrange được ai mua lại hay không, nhưng mà người ta cũng e ngại rằng đấy là nếu mà mua thì cũng có thể gặp phản ứng. Thì lúc bấy giờ chỉ có một ngân hàng là ngân hàng Anh, Lloyds, Barclays thì đồng ý là sẽ mua Lehman Brothers. Tuy nhiên thì Barclays cũng yêu cầu một cái gói hỗ trợ khác giống như là gói đối với lại Boston, thì chính phủ Mỹ refuse. Tuy nhiên ấy, và quyết định là cho Lehman Brothers xử. Dù sao nó cũng là chỉ ngân hàng đầu tư thôi. Tuy nhiên ở Mỹ thì người ta lại không đánh giá được cái vấn đề là ở Mỹ khi mà một tổ chức tài chính hoặc là một công ty mà sụp ấy, thì là công ty đấy sẽ được tạm dừng tất cả khoản nợ nhưng vẫn sẽ tiếp tục được hoạt động để restructure vân vân. Nhưng mà ở lần của nhiều nước phá sản là dừng luôn, không hoạt động nữa. Cho nên ví dụ như là hôm đấy phá sản đấy là lập tức ở Anh, Pháp rồi đó là tạm dừng hoạt động. Và tạm dừng hoạt động thì các khoản giao dịch của Lehman Brothers đối với các tổ chức tài chính khác là tự nhiên dừng hết, nợ không đòi được vân vân, bắt đầu là panic toàn bộ hệ thống, đúng không? Rồi tiếp đến AIG thì bắt đầu là sụp thì AIG sụp theo thôi. Tuy nhiên khi mà AIG bắt đầu sụp ấy thì bây giờ thấy vấn đề to rồi, cho nên là không để AIG sụp được. Lập tức là ngân hàng trung ương Mỹ và Bộ Tài chính Mỹ là rót tiền vào cứu AIG. Nhưng mà lại có một cái twist ở trong cái vụ này ấy là cũng định complain nhiều. Đây. Okay. When were you first told that Lehman in fact was going to go bankrupt? After the fact. After the fact. Wow. Okay. Đây là lúc bây giờ là Bộ trưởng Bộ Tài chính của Pháp và bây giờ là bà này là giám đốc của ECB. Thì tất cả các nước đều bị bất ngờ trước cái vụ sụp của Lehman Brothers, tức là chính phủ Mỹ không còn giao chỉ các chính phủ các nước khác để cho Lehman Brothers sụp. Là đều biết sau after the fact ấy. And what was your reaction when you learned of it? Holy cow. Paulson and Bernanke had not consulted with other governments and didn't understand the consequences of foreign bankruptcy laws. Lehman Brothers London continued to empty out. Under British law, Lehman's London office had to be closed immediately. All transactions came to a halt, and there were thousands and thousands of transactions. The hedge funds who had had assets with Lehman in London discovered overnight, to their complete horror, that they couldn't get those assets back. One of the points of the hub effect, and that had huge knock-on effects around the system. The oldest money market fund in the nation wrote off roughly $750 million in bad debt issued by the now bankrupt Lehman Brothers. Lehman's failure also caused a collapse in the commercial paper market, which many companies depend on to pay for operating expenses such as payroll. That means maybe they have to lay off employees, they can't buy parts. It stops business in its tracks. Suddenly, people stood and said, listen, what can we believe in? There's nothing we can trust anymore. That same week, AIG owed $13 billion to holders of credit default swaps, and it didn't have the money. AIG was another hub. If AIG had stopped,
all planes may have to stop flying. On September 17th, AIG is taken over by the government. And one day later, Paulson and Bernanke asked Congress for $700 billion to bail out the banks. Coming together. They warned that the alternative would be a catastrophic financial collapse. It was scary when the entire system froze up. Every part of the financial system, every part of the credit system, nobody could borrow money. There was like a cardiac arrest of the global financial system. And playing the hand that was dealt me. Đây là Harry Paulson, Bộ trưởng Bộ Tài chính Mỹ vào cái thời điểm bấy giờ. Trước khi là Bộ trưởng Bộ Tài chính Mỹ, ông ấy là giám đốc của Goldman Sachs. Và khi mà được bổ nhiệm Bộ trưởng Bộ Tài chính Mỹ ấy, thì ông ấy phải bán hết cổ phiếu của Goldman Sachs, nhưng người ta nói là đấy là quyết định sáng suốt nhất bởi vì không phải trả thuế trên cái khoản cổ phiếu đó, bởi vì làm việc cho chính phủ. Và người ta cũng complain đấy là Harry Paulson là người tạo ra khủng hoảng Goldman Sachs và là người chịu trách nhiệm chính trong việc xử lý khủng hoảng. Và đấy là lý do là sau khi mà AIG sụp thì Harry Paulson lúc bây giờ là Bộ trưởng Bộ Tài chính Mỹ và Ben Bernanke là giám đốc của Ngân hàng Trung ương Mỹ đã lobby chính phủ là có hỗ trợ 700 tỷ đô để bail bank. Thì trong đấy một phần lớn là được trả cho AIG. Và khi mà tài trợ vốn cho AIG thì instead là có thể deal AIG, bởi AIG là bây giờ là AIG gặp khó khăn như vậy thì deal with debtor ấy là thay vì trả 1 đồng thì trả ít hơn, đúng không? Đang trong khó khăn, nhưng mà chính phủ lại yêu cầu AIG trả nợ bao nhiêu trả hết bấy nhiêu và dùng public money để trả, tức là dùng cái số tiền bailout đấy để trả. Và khách hàng lớn nhất của AIG là Goldman Sachs. Là Goldman Sachs. Cho nên là và ngoài ra nữa thì đi cùng với lại Bộ Tài chính ấy thì cái việc mà Ngân hàng Trung ương Mỹ người ta cũng can thiệp vào rất là nhiều trong thị trường, người ta không chỉ mỗi commercial banks mà các cái tổ chức tài chính khác, ví dụ như investment bank, insurance company vân vân, thì cũng gây ra đến một cái vấn đề là như vậy thì liệu central bank có independence thực sự hay không? Thực sự hay không? Nói là independence đấy, nhưng mà khi mà cho nhiều power như vậy ấy, thì có thể dùng cái đấy in ra tiền thì đấy là gây ra những cái vấn đề về lạm phát và những cái sau này nữa, thì có thực sự là independent hay không? Thì đấy là cái question về việc giving too much power. Thế còn ngoài ra nữa thì hôm trước cũng còn nói đến, thế là mình thêm một chút xíu nữa thì money market mutual fund. Money market mutual fund tức là các quỹ đầu tư trên thị trường tiền tệ. Thì mutual fund là quỹ đầu tư, thì quỹ đầu tư về cơ bản đấy là cái quỹ mà ví dụ như là tôi mở một cái quỹ đầu tư, sau đấy thì raise tiền từ các anh chị bỏ tiền vào cái quỹ đầu tư, sau đấy dùng cái quỹ này để đi đầu tư trên thị trường tài chính. Thì với cái quỹ đầu tư này ấy, thì cái lợi thế là các chị có thể có được professional managers manage tiền tỷ của anh chị thay vì được đi đầu tư trực tiếp, đúng không ạ? Và có hiệu ứng diversification nữa, ví dụ như mình chỉ có 100 triệu mình chỉ mua được vài cổ phiếu thôi, nhưng mà bỏ vào tiền của quỹ của tôi thì tôi có 100 tỷ, sau đấy thì tôi mua cổ phiếu thì các chị cũng sẽ có cái lợi từ cái số 100 tỷ đó, mình có thể diversification. Đối với lại quỹ đầu tư thông thường ấy thì giá điện lên thì trả được nhiều mà thấp thì nó ít, thì nó sẽ phụ thuộc vào cái value của cái portfolio lúc đấy. Nhưng đối với cái gọi là money market mutual fund thì money market mutual fund ấy nó là cái mutual fund đầu tư trên money market. Thị trường tiền tệ là thị trường những công cụ rất là ngắn hạn, 1 năm trở xuống và được phát hành bởi những công ty lớn, cho nên là cái xác suất mà những công ty này phá sản nó rất là thấp. Nên là về cơ bản money market mutual funds sẽ guarantee khách hàng một cái fixed rate, thì nó giống như là mình gửi tiền ngân hàng. Và đấy là vì sao mà money market mutual fund được xếp vào trong tiền M1 đấy. Đo tiền vào đo M1 là có return money market mutual fund. Nó cũng giống như gửi tiền ngân hàng thôi, gửi tiền ngân hàng cũng được lãi cố định, thì bây giờ mua money market mutual fund cũng được hưởng lãi cố định và được cấp một số tiền của ngân hàng nữa. Tuy nhiên ấy, thì cái money market mutual fund lãi nó cao hơn. Bởi vì sao? Thứ nhất là gửi tiền vào ngân hàng thì ngân hàng phải mua deposit insurance này. Ngân hàng phải dự trữ bắt buộc. Ngân hàng đâu có cho vay được hết đâu, phải giữ một khoản dự trữ bắt buộc để phòng ngừa rủi ro. Thế còn money market mutual fund nhận vào 100 đầu tư hết 100 luôn cũng được, sao hết, không quy định gì hết. Và đầu tư hết được lãi cao hơn, với khoản kia là phí, đúng không? Như vậy money market mutual fund thì trả lãi cao hơn. Cho nên là nhiều ngân hàng thậm chí là set up cái money market mutual fund của mình giống như Iceland lúc đầu á, và họ yêu cầu depositor thôi rút tiền ra thì có bên này lãi nhiều hơn. Việc ra đời của các money market mutual fund, người ta sẽ làm cho money market phát triển hơn.
Tại vì bây giờ money market mutual fund ra đời thì sẽ mua được nhiều money market instrument, cho nên các công ty lớn ở Mỹ dựa rất nhiều vào việc phát hành commercial paper để huy động vốn ngắn hạn. Chính phủ mà phát hành và huy động vốn ngắn hạn thì phát hành tín phiếu kho bạc, treasury bills, còn dài hạn thì phát hành trái phiếu kho bạc, treasury bonds. Còn công ty mà ngắn hạn thì phát hành commercial paper là thương phiếu, còn dài hạn thì phát hành corporate bonds. Thế thì ở Mỹ nha anh chị, thị trường cổ phiếu Mỹ, thị trường cổ phiếu New York là thị trường cổ phiếu lớn nhất thế giới đúng không? Thị trường mà billboards, các công cụ nợ của Mỹ quy mô gấp 3 lần thị trường cổ phiếu Mỹ. Trái phiếu chính phủ, trái phiếu công ty, commercial paper, quy mô của nó gộp lại gấp 3 lần thị trường cổ phiếu. Cái quy mô đó rất là lớn, và các công ty lớn của Mỹ dựa hầu hết vào cái commercial paper này, phát hành thị trường này để trả lương, để huy động vốn ngắn hạn, thay vì đi vay ngân hàng. Trên này trực tiếp nó rẻ hơn mà, đúng không? Thay vì vay ngân hàng. Tuy nhiên, đầu tiên thì Lehman Brothers cũng phát hành commercial paper, Lehman Brothers không trả được, bắt đầu các cái công ty khác người ta bắt đầu là sợ hãi, dẫn đến vấn đề người ta gọi là bank run, đúng không? Ở trên này, bây giờ mình gửi tiền vào ngân hàng, mình có deposit insurance, có vấn đề gì cũng từ từ để chờ. Mua money market mutual fund không có gì hết. Nếu money market mutual fund mà sụp là mình cũng chết theo, cho nên là run đến money market mutual fund để đòi rút tiền. Money market fund mutual fund không trả được thì lại sụp. Cho nên là chỉ trong vòng khoảng 2 ngày thôi là 500 tỷ đô bay khỏi money market mutual funds. Và lúc bấy giờ thì Mỹ phải đưa ra một cái gọi là deposit insurance cho money market mutual fund, tức là người ta bảo là yên tâm đi, chúng tôi sẽ đảm bảo lãnh toàn bộ, đừng có rút tiền nữa đúng không? Với cái đấy thì mới count được cái market lại. Tuy nhiên thì thị trường này cũng đi luôn, mà thị trường này đi luôn là công ty không raise được tiền để trả nợ. Cho nên sau đại đoạn này nữa thì bắt đầu GM, rồi Chrysler, một loạt các công ty ở real estate collapse. Đấy, thế thì chị thấy là đến từ banking crisis mà nó đi dần lên. Thế một số chị cũng lại hỏi chứ thế sao cái này thì IB nó liên quan gì đây và Lehman Brothers lại sụp. Goldman Sachs thì đi ra giàu hơn bao giờ hết nữa, nhưng mà tại sao Lehman Brothers với Berkshire lại sụp? Mình còn ok nếu như mình bán được hết, nhưng mà mình không bán được hết là mình sụp thôi. Cái gói này đúng không, mình phát hiện ra nếu mình bán được hết investor thì mình còn ok, nhưng mà mình không bán được hết investor là mình có vấn đề. Và đối với lại banks, người ta dùng rất là nhiều nợ, là investment bank sử dụng nợ còn nhiều hơn, tức là người ta tính ra là 33 tỷ lệ 33/1, tức là nợ là 33 phần và capital chỉ 1 phần. Như vậy cái trên này có khoảng 97%, và cái này chỉ có 3% thôi. Theo quy định thì security nói chung thì được xếp vào nhóm là trading security và investment và holding to maturity security. Thì những cái nhóm về trading security thì giá trị của nó sẽ phải được ghi nhận theo giá trị thị trường. Có nghĩa rằng là ví dụ như mua ở đây, cái security mình nắm ở đây nó là CDO, mình mua nó là 1 triệu đô, bây giờ giá của nó là 0 đồng, hoặc là giá của nó giảm rất là nhiều, mình chưa bán, mình phải ghi nhận cái đấy theo giá trị thị trường, tức là mình có loss rồi. Nó là unrealized loss nhưng đã phải ghi nhận là loss trong báo cáo tài chính, thì income statement chuyển ra công ty lỗ hết. Lỗ đúng không? Giá trị cổ phiếu sụp, đủ vấn đề là sụp thôi. Đấy gọi là mark to market accounting. Cho nên là không phải là cứ mua rồi chưa bán là chưa lỗ đâu. Mình đối với tài khoản của mình mua mình chưa bán là mình chưa lỗ. Lỗ đấy là lỗ trên giấy, lỗ thật rồi mình coi là lỗ trên giấy đúng không? Nhưng mà đối với lại các tổ chức tài chính, trading security được ghi nhận theo giá trị thị trường, nên là giá trị nó giảm là đã ghi nhận cái đó vào lỗ trong income statement và report ra ngoài là lỗ rồi. Đấy, thì các anh chị thấy chúng ta có các vấn đề của financial crisis như vậy. Vấn đề của financial crisis như vậy. Thì cái gì mà thứ Mỹ hắt hơi thì cả thế giới xì mũi thôi đúng không? Cho nên là mà vấn đề về MBS, CDO này, nó là financial innovation ở Mỹ làm được thì các nước khác cũng làm được. Việt Nam mình thì chưa phát triển đến mức làm được. Chỉ vì mình chưa phát triển thôi, cũng giống như là khủng hoảng tài chính 97, 98, mình không ảnh hưởng bởi vì mình đóng cửa cái lúc đấy, đúng không? Đơn giản thôi.
thì mình không chịu cái này, nhưng mà mình chịu cái sau đó. Đó là bắt đầu là từ Mỹ và hơi rồi đến nền kinh tế thực, đơn hàng, rồi lại châu Âu cũng bị tương tự như vậy, châu Âu cũng mortgage backed cũng như vậy, ảnh hưởng đến nền kinh tế thực. Thì các nước khác cũng hát hơi sống cũng theo thôi, thì nó ảnh hưởng đến kinh tế toàn cầu. Các đơn hàng vân vân là lớn hết vân vân, thì nó spread ra là kinh tế toàn cầu. Thế thì đấy là để develop. Chúng ta còn có cái khủng hoảng ở emerging và European debt crisis, thì như lúc nãy tôi cũng nói, thì phần này mình tập trung nhiều về advance, còn cái phần kia thì mình sẽ nói nhiều đến cái phần mà chính sách fiscal policy nhiều và các cái đoạn sau. Tại vì khủng hoảng của các nước emerging ấy thì nó lại có hai nguồn. Một nguồn rất là lớn là từ nợ chính phủ. Mỹ là con nợ lớn nhất thế giới nhưng không ai ngại về nợ Mỹ nợ hết. Nhưng mà một nước emerging mà nợ nhiều như vậy là có vấn đề. Thì crisis ở emerging là nó có một vấn đề là nợ chính phủ. Cái thứ hai là cũng có thể về cái vấn đề financial innovation. Emerging thì không có financial innovation đâu. Financial innovation là từ các nước phát triển đi qua. Nhưng mà đối với emerging thì chúng ta có financial liberalization. Ví dụ như khủng hoảng châu Á 1978. Thì nó khủng hoảng châu Á 1978 thì nó liên quan đến liberalization, về kinh tế mở ra nước ngoài, và nó liên quan đến currency attack nữa. Tấn công vào đồng nội tệ, đồng currency. Thì cái phần currency attack đấy thì chúng tôi nói thêm nữa vào phần bài cuối cùng. Chúng ta nói về nói về đồng tiền hành giá rồi vân thì những cái bài sau. Thế thì bài buổi sau của mình ấy, thì mình sẽ nói về chính sách tiền tệ, tức là giới thiệu chung về chính sách tiền tệ ban đầu và xem thử là các chính sách của Central Bank đối với khủng hoảng là như thế nào. Và khi thực hiện những chính sách đấy thì chúng ta có những cái risk như thế nào. Về cơ bản là 1929-33 là không làm gì hết. Còn 2007, 2008 và đặc biệt là pandemic thì làm quá nhiều. Chúng ta sẽ xem những cái risk đấy nó sẽ có như thế nào. Đấy là cái thực sự là sao. Thì hôm nay thì cũng có Simon. Tuần sau thì các chị sẽ có bài Simon. Nếu như các chị mà thích thì tôi có thể đưa cái câu hỏi lên trước, nhưng mà nó sẽ liên quan đến câu hỏi sau. Vì chúng ta sẽ và bây giờ vì chúng ta học một tuần một buổi thôi, cho nên là deadline assignment nữa thì nó sẽ được rộng rãi hơn. Thế thì cái video này tôi sẽ gửi cho các chị cái link trên Google Drive nhé. Thế thì nó có nhiều lắm, mình chỉ xem trên lớp chút xíu thôi. Thế chị nào muốn xem thêm, nó cũng có subtitle nữa thì mình xem thêm, mình có thể xem ở nhà. Hai cái phim này phim tài liệu nhưng mà được giải Oscar. Ok, sự đi đầu tư